Vợ của ai gì đó, vợ của Hoàng, em chẳng biết chị tên gì đó. Nhưng mà sao em nói kêu á, đi lên đường thì đi xuống được, tại vì đi lên cái đường đi xuống it's not that dangerous or any technical that people make it out to be. Okay? So I think I want to fast forward. Rồi thì nói đi suy nghĩ rồi cái gì cho hay. Nói đi. Anh Chí, man, rồi bánh kia đâu? Rồi chút lốt rồi. Ly đá không? Ly đá không? Ly đá hôm nay mặc đồ này là ý mình rồi. Năm mai, 4 mai, 5 mai, 6 mai. Yo! Where's John? Hey, V, put your mic down, Brandon. Okay. Come on. Half circle, guys. Half circle. Ladies. Beautiful. 1, 2, 3. Kêu anh chị có ai có xe? Không có đậu đâu John. Right, it's just right here. They know that. John. They know. They know it. Everybody knows you. I think a lot of people follow you. Yeah. Okay, which one you want? The offering. Trắng hay đỏ? Alright, one. Rồi. Rồi. Đứng. Okay, go there. Let me take your picture. And, okay, Brian. Yeah. Go. Ai có muốn chụp hình anh vô anh chụp cho sẽ. Dạ. 3 hours, man. It's okay. Nắng nè, mát. Bye bye từ xa. Okay. Thank you, man. Sáng chập giùm mà. Okay. Yeah. Nhà đó ông thích bỏ. Cầm cái cây hả? Đâu ai biết con khổ anh đâu. Chị Trúc ăn đi. Dạ, tính chuyện sao? I'm the skinny guy, eat more food. There's lots more.
nóng lại rồi nó bỏ vô lại. Đủ hết nó không ngon. Hai chú anh. Dạ. Hai anh Trung. Dạ. Chiên gà chú anh. Dạ. Đèn nữa. Trời, cái rau thơm ngon quá, chú anh phải bẻ vô ăn được rồi đó. Wow, mấy cái rau thơm kìa. Không. Ồ, cái hành này ngon quá nè, sao không làm? Không, chú anh nấu luộc gà lên, bỏ súp lên đó, bẻ hành nó vô. Traveling with children or anyone needing special assistance, put on your mask first. Please remove any face coverings before donning an oxygen mask. We're here for your safety and comfort. Please report any unwelcome behavior to a flight attendant. And thank you for your attention. Now sit back and relax and enjoy your 55-minute flight to San Jose, California. Welcome aboard Southwest Airlines.
seatbelts will be clear for departure. Also, we are going to dim the cabin light.